AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn về hoa hồng bị héo ngọn và nguyên nhân cũng như cách khắc phục hiện tượng này cho hoa hồng qua video sau đây nhé. Có 5 nguyên nhân khiến hoa hồng bị héo ngọn là: do chế độ tưới nước, chuyển chậu hay đất trồng, ảnh hưởng của nhiệt độ và môi trường sống, do thiếu dinh dưỡng, do nấm sương mai. Đầu tiên là về hoa hồng bị héo ngọn do chế độ tưới nước. Do tưới thiếu nước. Hoa hồng là cây ưa ẩm và cần nước trong quá trình sinh trưởng ra hoa. Khi cây bị thiếu nước thì bên trong cây sẽ khó diễn ra quá trình sinh tổng hợp bình thường. Kèm theo đó là chịu tác động của nhiệt độ môi trường bên ngoài nên cây sẽ phải héo phần ngọn, tức phần ngọn cụp xuống đất, héo dần. Do tưới thừa nước. Mặc dù là cây ưa ẩm nhưng hoa hồng nếu bị tưới nhiều nước sẽ làm bộ rễ bị úng, tổn thương rễ và hạn chế sự hút dinh dưỡng cho cây. Thêm vào đó, một thói quen không tốt của vài người trồng hoa hồng là hay tưới nước lúc nắng nóng vừa làm cây thừa nước và vừa làm cho đọt của hoa hồng bị héo. Với trường hợp thiếu hay thừa nước tưới dẫn tới tình trạng héo ngọn trên hoa hồng, bạn nên điều chỉnh lượng nước tưới và có chế độ tưới nước thích hợp ở từng giai đoạn, mùa và khí hậu bên ngoài môi trường. Cụ thể là: nếu cây thiếu nước, chỉ nên tưới bổ sung nước vào lúc trời mát. Tuyệt đối không được tưới nước vào lúc trời nóng, nên chuyển cây vô chỗ mát nếu cây bị mất nước, thiếu nước do nhiệt độ bên ngoài. Đối với cây thừa nước, bạn nên cho cây ra nắng để nhiệt độ có thể làm giảm bớt lượng nước ở đất trồng. Nếu cây bị héo quá nặng, nên thay chậu và kích rễ lại cho cây để đảm bảo cây sinh trưởng. Với cây hoa hồng nên tưới 2 lần một ngày với lượng nước tưới vừa phải. Thời gian tưới nên vào sáng sớm khi nắng vừa lên và sau khi mặt trời lặn để đảm bảo cây khỏe mạnh. Tiếp theo, hoa hồng bị héo ngọn do chuyển chậu hay đất trồng. Nếu bạn thay chậu hay đất trồng hoa hồng và sau đó bạn nhận thấy phần đọt non, lá non của hoa hồng bắt đầu héo rũ, thì nguyên nhân chính là do bộ rễ của hoa hồng đã bị tổn thương trong quá trình bạn thay chậu cây. Với trường hợp này thì bạn nên tập trung vào rễ để khắc phục là được. Bạn nên thực hiện các bước như sau để phục hồi lại cây chỉ sau 7 ngày. Để yên chậu cây trong vòng 2 ngày, nếu cây có hiện tượng héo rũ chưa thể phục hồi lại được bình thường cả đọt non, lá non thì xem bước tiếp theo. Sử dụng thuốc kích rễ để phục hồi lại bộ rễ tổn thương. Các loại thuốc kích rễ tốt hiện nay là kích rễ Acrot 10SL, kích rễ N3M, Terasort 4. Sau khi kích rễ, bổ sung thêm Super Thi hoặc các loại chế phẩm vitamin B1 để phục hồi cây sung sức trở lại. Tiếp đó là do ảnh hưởng của nhiệt độ và môi trường sống của hoa hồng. Với nguyên nhân này thì nhiệt độ và các yếu tố môi trường sẽ làm ảnh hưởng tới đọt non và lá non của hoa hồng bị héo. Thông thường thì hoa hồng sinh trưởng tốt ở vào khoảng nhiệt độ 28 độ C và độ ẩm khoảng 70%. Nếu điều kiện lệch ra khoảng này và kèm theo các yếu tố khác có thể làm cho hoa hồng bị héo lá non và ngọn. Về cách khắc phục: khi nhiệt độ cao, bạn không nên tưới nước ngay để giải quyết hiện tượng héo ngọn mà nên chuyển cây vô chỗ mát hoặc che chắn để giảm bớt sự ảnh hưởng của nhiệt độ. Chỉ tưới nước khi môi trường xung quanh đã giảm nhiệt độ bớt đi. Khi nhiệt độ quá thấp, thường miền Bắc khoảng 10 độ C ở mùa đông, bạn cũng nên che chắn cho bớt rét và bổ sung thêm dinh dưỡng cho cây để tăng sức sống. Kế tiếp, nguyên nhân thứ tư khiến hoa hồng bị héo ngọn là do thiếu dinh dưỡng.
Thiếu dinh dưỡng là một trong những nguyên nhân làm hoa hồng bị héo ngọn hay lá non. Đặc biệt và cụ thể nhất là sự thiếu hụt canxi đối với hoa hồng. Khi thiếu dinh dưỡng thì lá và ngọn bị héo, xoăn và nặng hơn là rụng lá và chết cả cây. Về cách khắc phục: thường xuyên bổ sung chất dinh dưỡng một cách đầy đủ, cân đối hơn. Tốt nhất nên sử dụng đa dạng nhiều loại phân bón và không nên tập trung vào một loại phân bón. Nên đập nát vỏ trứng và rắc lên đất trồng hoặc bón thêm phân bón đậu tương humic để có thêm khoáng canxi nhiều nhất có thể. Cuối cùng, hoa hồng bị héo ngọn là do nấm sương mai. Bệnh sương mai là một loại bệnh do vi khuẩn Peroxepa gây ra. Bệnh sương mai xuất hiện lúc thời điểm giao mùa và chênh lệch nhiệt độ ngày và đêm cao. Các giọt sương đọng trên ngọn và lá cùng với vi khuẩn trên sẽ làm cho ngọn và lá bị héo. Với trường hợp bị héo ngọn này thì bạn nên dùng các loại chế phẩm có chứa hoạt chất Mefensoma và Mancozeb để phòng trừ bệnh sương mai trên hoa hồng. Tốt nhất nên phun lúc chuẩn bị giao mùa, nhất là thời điểm chênh lệch nhiệt độ ngày đêm khá cao. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.